그러면은 이제 뭐 계속 이게 화상 상담을 하실 때는 어떻게 통역이 필요하신 겁니까? 뭐, 일단은 오늘은 첫 미팅이니까, 음. 이렇게 좀, 뭐, 중간에서 만약에 좀 도움을 주시면 좋고, 그 예. 뒤부터는 저희가 뭔가 이제 업무를 진행할 때 저희 내부에서 이제 진행을 할 수 있도록. 아, 네. 예, 알겠습니다. 일단 오늘 뭐 저는 시간이 괜찮아가지고 이제 요청을 해 주셨다고 말씀을 드려가지고 제가 오늘 네. 통역을 한번 도와드리고 그렇게 네. 하겠습니다. 마이어 마우죠. Đây ạ, nhưng mà 아, em đang bảo bật mic với cả bật camera lên. 아, 오케이. 네, 난도. Si biết anh gì đúng không? Vì anh là người hay gửi mail cho họ. 저번에 제가 바이어 만나러 갈 때 한번 같이 갔었거든요. 네. 가서 이제 저기 뭐지? 어떤 미국인가? 미국 어떤 그 저기 뭐지? 프로틴 보고를 하는 업체이더라고요. 네. 갔다 왔는데 아, 여러 네. 가지 제품도 있고 하니까 바이어가 되게 좋아하는. 안녕하세요. 어, 안녕하세요. 바이어. 반갑습니다. 나이스 투 미츠. Nice to meet you too. Yến ơi, Dạ, hôm nay mình bắt đầu nhé em nhé. vâng Thì ạ. có mấy cái câu hỏi hôm trước thì em có đã trao đổi với phía bên đối tác chưa? Em có ạ. Hôm trước em có gửi lại cả phản hồi cho anh rồi đấy ạ. Không biết anh Ừ. có đọc chưa? Có thì bây giờ anh chỉ có thứ nhất là anh sẽ qua anh giới thiệu qua công ty anh với họ nhé. Thì bên họ đã biết về công ty anh rồi thông qua file PDF chưa để mình khỏi khỏi phải giới thiệu với nhau. Em có gửi. Dạ. 지금 이제 이 anh đã đi công ty này rồi đúng không? Vâng, 여기 업체분 제가 저번에 한번 만나고 왔던 그 분인 것 같은데요. 네네네. 혹시 그 저희 이엔이 저 뭐냐 그 이 바이어 속에서 혹시 보내준 거 보셨나요? 네, 얼추 봤습니다. 네. 아 그러면은 이 이제 대표님께서 네. 뭐 자기 회사를 소개를 해드려야 되는지 아니면은 이미 자기 회사를 알고 있는지 그걸 한번 물어봐달라고. 아, 알고는 있는데 간단하게 소개해 주시면 좋을 것 같습니다. 아주 아, 간단하게. 예. biết mà có thể giới thiệu rất là sơ bộ. Ừ. Đây. Ừ. Thì anh muốn giới thiệu sơ qua là như thế này, là anh là giám đốc của công ty cổ phần truyền thông VIC. Vâng. Ừ. Hiện nay công ty anh kinh doanh 3 mảng. Thứ nhất là truyền hình. Hiện nay bên anh có hợp tác với một đài truyền hình của Hàn Quốc là Living TV thông qua cái công ty Daily Sports Suncook để làm một cái kênh truyền hình H2 là kênh truyền hình thủ đô của đài truyền hình Hà Nội, của thủ đô Hà Nội. Mà Thì thưa hàng ngày bên anh phát sóng từ 7 giờ tối cho đến hết là 11 giờ đêm. 음. 일단 자기는 이제 그 VIC라는 회사의 대표고 이 네. 주력으로 하는 품목은 이제 세 분야가 있다고 하네요. 첫 번째는 이제 방송, 이제 한국 방송과도 연결을 해서 자기가 이제 하노이시 방송국에다가 채널 하나를 저기 운영을 하고 있고 17시에서 11시 사이에 방송이 나가는 부분을 자기들이 어, 진행을 하고 있다고 합니다. 네. 방송 쪽. Nội dung thứ hai là bên anh là có làm cái chương trình giáo dục tiếng Hàn hợp tác với trường đại học Quốc Minh, và bên anh đã sản xuất được 165 tập chương trình tiếng Hàn sơ cấp và trung cấp phát trên sóng truyền hình, và mở cái hợp tác với trường đại học thương mại để đưa giáo viên từ trường đại học Quốc Minh sang giảng dạy, đến khóa hôm nay là khóa thứ ba rồi. 그리고 두 번째는 이제 한국어 교육을 하고 있는데요. 이제 네. 한국의 국민대학교라는 곳이 있는가 봐요. 이 네. 국민대학교랑 이제 연계를 해가지고 베트남에 이제 한국어 교육을 하는 사업을 하고 있습니다. 아, Ừ. 어, Thứ thứ ba là bên anh ký độc quyền với hãng Đông A Otsuka, bán toàn bộ cái hệ thống nước của hãng Đông A Otsuka tại Hàn Quốc, nhập khẩu về Việt Nam và bán tại thị trường Việt Nam. 그리고 Và 세 bên 번째, anh thì đã triển khai cái sản phẩm này từ tháng 4 năm 2022. 음, 그리고 이제 세 번째로 이제 식품 관련된 이제 업무를 하고 있고,
네, 현재 이제 동아 오츠카, 동아 네. 오츠카와 독점 계약을 맺어가지고 일부 제품, 동아 오츠카에서 나온 일부 제품을 2022년 4월부터 여기 베트남에 독점 공급을 하고 있습니다. 동아 오츠카의 어떤 제품을 혹시, 제가 가보니까 오란시 있고요. 네. 오란시 있고 무슨 Orange 약간 Latte và Pocari Sweet, ờ, rồi là Bakasu 포카리 ADC. 스웨트, 바카스, 뭐 이렇게 오란시 그런 이제 드링크 종류. 근데 이거를 그 동아 오츠카와 완전 독점 계약을 한국에서 맺으신 건가요? 아니면 중간에 벤더가 좀 있는지가 궁금한데. 동아 오츠카와 직접 맺은 그 증서가 있더라고요. 아, 그래요? 네, 동아 오츠카 독점 계약을 하고 있죠. 음, Như 네. vậy là với cái kinh nghiệm trong truyền thông, với các cái hệ thống fanpage YouTube với các thứ của hệ thống truyền thông của bên Anh thì bất kỳ sản phẩm nào bên Anh đưa vào trong Việt Nam cũng có khả năng tiếp cận rất là tốt. 음. 그래서 이제 식품 쪽으로는 자기들이 이제 여러 채널로 이제 업무를 한 이력이 있으니까 네, 이제 자기들이 가지고 있는 어떤 영업망이라든지 이런 걸 활용해서 네. 우리 슬로우 소켓의 제품도 한번 판매가 가능하지 않을까 음, 생각을 하고 있다고 합니다. Ừ. 음, Vì vậy là khi tiếp cận được sản phẩm của phía bên đối tác là em Yến giới thiệu đấy, thì anh muốn nghe qua được là cái mục đích và mục tiêu của cái hãng bên em là muốn vào thị trường Việt Nam theo hình thức như thế nào, là vào từ từ hay là tìm đối tác. Vì lần trước thì Yến có nói qua rồi nhưng bây giờ em muốn nghe trực tiếp từ phía đối tác nói chuyện. Thì là mục tiêu và mục đích của bên Slow Rocket muốn đưa sản phẩm của Việt Nam theo hình thức nào, là làm thương mại theo hình thức độc quyền, hay là vào tiếp cận thị trường một cách từ từ, thăm dò khảo sát hay là làm truyền thông trước, rồi sau đó bắt đầu mới tìm đối tác để làm độc quyền. 그래서 이제 지난번에 자기 회사 방문을 해 주셔가지고 네, EN을 통해서 이제 소개를 해 주셔가지고 슬로우 소켓에 대해서 알게 됐고 이제 네. 뭐 간략적으로 저희 이제 슬로우 소켓이라는 회사에 대해서 설명을 들었지만 이제 좀 구체적으로 이제 슬로우 소켓이 베트남에 이제 그 Mà bên nào nó sửa đổi. 시장 진입을 원하시는 네. 어떤 목적이라든지 그리고 목표라든지 그런 거를 한번 이제 좀 알려주시면 좋겠다고 합니다. 저번에 저희한테 여쭤봐 주신 게 그 올투루라는 제품도 있고 그 쉐이크 베이비라는 제품도 있었는데 그 두 브랜드 중에 어떤 쪽을 관심 있어 하시는지가. Thế thì anh thì cũng quan tâm đến sản phẩm của bên Slow Socket là Shake Baby hay là sản phẩm khác ạ? Thì anh Tức là quan mục tâm đến đích tất và cả mục tiêu của hai loại sản phẩm thì khác nhau ạ? thì anh muốn quan tâm đến cái dòng sản phẩm là protein của bên em, 아, 프로틴, tất 프로틴 cả các dòng 제품에 sản phẩm. 대해서 관심이 있다고 합니다. 아, 네, 지금, 쉐이크 베이비. 예, 지금 저희, 저기, 그, 쉐이크 베이비는 태국이, 캄보디아, 싱가포르, 그 네, 다음에 일본, 그 다음에 미국, 아마존, 그 다음에 베트남. 베트남은 저희가 작년 11월에 처음 한번 들어갔었어요. 근데 그 벤더와의 그 중간에서 저희를 소개해줬던 그 벤더가 조금 좋지 않아서 저희가 더 이상 제품을 현재는 공급하고 있지는 않는 상태고요. 네. 태국 같은 경우에는 지금 정식 FDA를 통해서 그 세븐일레븐 들어가기 직전에 그 상태까지 좀 가 있어요. 그리고 지금 싱가포르 같은 경우에도 그 오프라인 가디언 같은 것도 지금 들어갈 그 준비를 하고 있고요. 그다음에 일본은 일본도 FDA를 통해서 실질적으로 일본 오프라인에 이번에 처음으로 들어가게 됐고, 그다음에 온라인도 이렇게 판매하고 있고, 그다음에 이제 그렇게 해외에서 저희가 잘 판매하고 있는데 요즘에 이제 사실 베트남에서 연락이 좀 많이 오고 있거든요. 일단 여기까지 한번 얘기를 해주시면.
Tức là sản phẩm của Shake Baby của bên Slow Socket thì đã bán ở thị trường Thái Lan, Singapore, Cambodia, Nhật Bản, Mỹ và Việt Nam. Đối với riêng Việt Nam thì tháng 11 năm ngoái thì đã bán một lần rồi. Nhưng mà vì sau đó thì có vấn đề từ bên phía buyer cho nên bây giờ không làm. Ở Thái Lan thì đã nhập khẩu chính thức và đã bán ở online và offline rồi. Và Singapore thì đã vào cái thương hiệu Guardian và Nhật Bản thì cũng bắt đầu bán được rồi. Cho nên sản phẩm của Shake Baby cũng hợp tác với bên công ty Việt Nam để có thể cung cấp được offline và online. Ờ, anh hiểu. Thì bây giờ thực tế ra là cái trong cái câu trả lời câu hỏi lần trước ấy, trong cái phần mà anh hỏi về cái vấn đề độc quyền với cả bán hàng ấy, thì thực tế ra là để làm một cái hàng độc quyền thì cũng rất là mất thời gian. Trong cái thời gian bên anh phải lấy sản phẩm về test thử nghiệm, rồi cho một số khách hàng uống thử, thì để anh xét trên cái tiềm năng. Mà rõ ràng là khi mà anh kiểm tra trên cái sản phẩm trên thị trường ở Việt Nam ấy, thì cái giá của nó là gần như là không đồng nhất bán trên hệ thống online. Đấy, ờ, thế thì là cái mà thứ hai là cái giá mà cung cấp của phía bên em ấy, với cái giá mà để anh bán được đúng cái mức online mà hiện nay cái giá công bố của một số các bạn khách hàng, bạn đi mua ở các cái đại lý Hàn Quốc về, thì thực tế với cái giá như thế thì bọn anh hoàn toàn là không làm được cái lợi nhuận cao. Ví dụ như là cái sắc baby protein mà hôm trước Yến đưa cho anh ấy, thì là cái phần cao cấp nhất ấy, nó rơi vào 20 gram protein trong một muỗng ấy, thì là ở thị trường Việt Nam nó bán trung bình là từ 600 đến 750.000 trong một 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 hộp. Đấy, thế thì nếu như phía bên anh làm độc quyền, đây là anh đang đặt hai cái giả thiết nhé. Giả thiết thứ nhất là làm độc quyền, thì phía bên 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 bạn là còn yêu yêu cầu gì về cái đơn vị làm độc quyền, và hỗ trợ gì cho phía bên bên độc quyền bên anh. Thì cái quy định độc quyền của bên em là ít nhất là tối thiểu là 80.000 đô la trên một tháng. Thế thì là phía bên hãng thì sẽ hỗ trợ những cái gì và cam kết những cái gì ở mức cơ bản nhất để anh hiểu sơ qua thôi. Đấy, hỗ trợ về truyền thông, hỗ trợ về sản phẩm, hay là hỗ trợ về giá, là phải rất là cụ thể. Thì bọn anh cũng đã làm rất là nhiều với nhiều hãng Hàn Quốc rồi, thì anh hỏi rất là chi tiết cái kỹ đấy. 그래서 일단 그럼 쉐이크 베이비에 대해서만 얘기를 하시면 네, 일단 이제 자기들이 독점 판매를 하는 방식이 있을 것이고 네, 뭐 그냥 자기들이 그냥 바이어가 되어서 그냥 수입해서 일부 네, 수입되어서 이제 자기들 수요가 있는 지점에다가 판매를 하는 방식이 있을 것인데 네, 자기가 이제 쉐이크 베이비에 대해서 검색을 해보니 일단 네, 온라인에서 판매를 되고 있는 가격이 동일한 가격이 없고 좀 약간 변동이 똑같은 상품이지만 네, 제품이지만 가격이 조금 이제 다양한 것 같아서 이 부분이 일단 자기들한테 어려운 부분인 것 같고요. 네, 그리고 베트남에서 판매가 되는 이제 비슷한 제품 같은 경우는 60, 70만 동, 그러니까 한 2만 5천 원에서 한 3만 원 사이거든요. 네, 그 정도 사이인데 비해서 이제 그 솔로 소켓 쉐이크 베이비 제품이 어떠한 경쟁력이 있는지 한번 확인을 해야 되는 게 맞고 그리고 이제 지난번에 얘기를 이제 한번 들어보니까 뭐 8만 불 혹시 얘기하신 적 있습니까? 뭐 독점하면 8만 불이 예, 뭐 독점하면 요구하시는 사항이 있었습니까? Vậy ạ. 있습니다. 아, 예. 뭐 월 8만 불인가요? 아니면 뭐 이게 그냥 한국 돈이 지금 cái 월 này 1억입니다. 월 1억이요? 네네네. 월 1억. 그러니까 이 부분을 이제 보장을 해야 독점을 한다고 하시면 혹시 이러한 부분을 유지하기 위한 어떤 지원을 해주시는 게 있는지 뭐 이제 비용을 지원해 주거나 아니면 뭐 샘플을 지원해 주거나 아니면 그 뭐 독점에 대해서 요구하는 게 월 1억 그러니까 한 8만 불쯤 되네요. 한 8만 불쯤 되는 요러한 이제 요청 사항이 있으시면 어떤 지원이 있으신지 제가 일단 다 대답을 해드릴게요. 1번은 이제 아까 그 말씀하셨던 것 중에 독점이 하나 있었고요. 그 네, 다음에 그 가격 그 관련된 부분이 있었는데 네. 일단 그 저희 우리나라 제품 제가 잠깐만요. 저한테 화면 공유를 할 수 있게끔 되네요. 잠깐 기다려 봐 주세요.
권한을 드려야 되나요? 아니요, 저한테 권한은 없어도 될 것 같습니다. 잠깐. 네, 이거 지금 화면 공유가 되시나요? 네, 보이시나요? 예, 예, 네. 이게 현재 저희가 판매하고 있는 채널인데, 예, 여기 보면은 이렇게 제품 라인업이 좀 있어요. 예, 예. 이게 사실은 기본적으로는 제품 라인업에 따라서 가격이 좀 달라요. 여기 보면은 시즌 1, 시즌 2, 시즌 3, 프리미엄, BCA 이렇게 있는데, 시즌 1 같은 경우에는 우리나라, 한국에서는 이제 다이어트 제품이에요. 정확히 아, 이제 다이어트를 하기 위해서 만들어진 식품 유형 자체가 이제 다이어트 제품으로 가고요. 네, 시즌 2는 여기 용량에 보면은 용량이 좀 적습니다. 시즌 네, 1. 그 다음에 시즌 3는 시즌 1보다 단백질량이 높습니다. 여기 20g으로. 그래서 시즌 1, 2, 3의 용도가 사실 좀 달라요. 네, 그래서 가격도 다른 편이고요. 네, 그 다음에 프리미엄 단백질은 뭐 산양류 단백질, 초유 단백질, 100% 식물성 단백질 이렇게 좀 이런 좀 뭐라고 해야 되나? 좀 비싸고 좀 식물성 단백질을 찾는 그러니까 우리나라에서는 정확히 이제 부모님 타겟, 어른 타겟으로 가는 거고요. 그다음에 여기 시즌 1과 시즌 2 사이의 파우치 제품은 그, 그 시즌 1에 인기가 있는 제품들을 휴대용으로 만들면 한 번 먹고 버리는 거. 일단 여기까지 한번 설명을 주세요. 그래서 실질적으로 가격이 다른 이유는 제품군이 달라서 다른 것도 있어요. 근데 물론 저희가 지금 뭐 태국이나 캄보디아에 지금은 이제 벤더를 좀 많이 정리를 했어요. 예전에 몇 개의 벤더가 막 2억씩, 3억씩 이렇게 제품을 갖고 들어가니까 그 제품들이 이제 시장이 이제 풀리면서 가격이 좀 떨어져서 제가 이제 지금은 그 벤더들 중에 몇 군데를 이제 안 주고 있는 상황이에요. 그래서 가격이 아마 다시 좀 올라올 거예요. 그래서 그 가격이 다른 거는 두 가지 이유가 있다. 하나는 제품군이 달라서 다른 게 하나 있고, 두 번째는 어쨌든 저희가 벤더를 주면서 가격이 좀 낮아졌는데, 이거는 현재 벤더들을 거의 다 정리를 해서 가격을 다시 올리고 있는 상황이라고 말씀 주시면 돼요. Đối với về giá cả sản phẩm không đều không đồng là có hai lý do. Ở trên cái danh sách của sản phẩm của bên Slow Socket Shake Baby thì có loại season 1 là dành cho người giảm cân, season Rồi. 2 là cái đóng gói nhỏ, season 3 là đóng gói là to và hàm lượng của protein cao, và premium thì giá cả cao, và cái này là thực phẩm cho nên đối với độ tuổi bố mẹ, tức là ở giữa season 1 và season 2 thì có pouch, tức là mang đi được, uống một lần vứt đi, cho Rồi. nên nhìn bề ngoài thì có vẻ là giống nhau, nhưng mà thực ra cái phương thức sử dụng hoặc là phần mà sử dụng và đối tượng sử dụng khác nhau, cho nên Rồi. người ta giá cả của người không biết về sản phẩm của chúng tôi thì có thể suy nghĩ như thế. Ờ, Ừ. nhưng mà thực ra thì chúng tôi, cái mục đích của từng sản phẩm, từng loại sản phẩm thì khác nhau, cho nên giá cả người người thứ ba nhìn thấy sản phẩm của chúng tôi thì giá cả của Slow Socket thì lung tung, nhưng mà thực ra là không phải như thế. Và lý do thứ hai mà trong hôm nay lúc đầu thì đã giải thích là chúng tôi đã bán sản phẩm ở nước ngoài nữa, Thái Ừ. Lan, Cambodia, Singapore, Nhật Bản, Mỹ, cho nên đối với các vendor của chúng tôi, khi mà người ta nhập khẩu sản phẩm của chúng tôi để cạnh tranh thì người ta đã từng làm việc về hạ giá và cái promotion các thứ, nhưng mà bây Ừ. giờ chúng tôi thì đang làm về chính sách vendor của chúng tôi ở nước ngoài, cho nên giá cả lại hạ thấp xuống nhưng mà bây giờ lại tăng lên rồi, cho nên Ừ. các anh thấy sản phẩm của chúng tôi thì hơi hơi không đều là đúng rồi, nhưng mà vì hai lý do kia. Rồi rồi. Ừ, anh đã hiểu. Đó. Thế thì bây giờ anh có cái một cái nội dung nữa là
Như lúc nãy anh có hỏi ấy, thì vẫn chưa có cái câu trả lời. Đấy là thứ nhất là để về mặt cái độc quyền á, thì phía bên hãng sẽ hỗ trợ được những cái gì, vì cái thực Vâng, ra là vâng, cái đấy nó rất là vâng, quan trọng. vâng, Vì vâng, nếu mà độc quyền thì bên anh phải được hưởng những cái chính sách gì, ừ, bởi vì bên ok, anh là phải chi phí, và thứ hai nữa là để anh thêm một ý nữa lúc nãy là đằng vâng, nào cũng chưa dịch. Đấy vâng, là vâng, cái phương án, ví dụ như tại Hàn Quốc vâng, là giải quyết cái hàng tồn và hàng hết đát ở cái sản phẩm này thì như thế nào. Vì vâng, anh đã kinh doanh cái sản phẩm nước của Đông A rồi, và trong một cái bài toán kinh doanh thì bọn anh cũng phải có hai phần: bán hàng và phần giải quyết hàng tồn. Vì đấy là cái hai cái chính sách quan trọng nhất để bọn anh thuận theo với hãng là một, và thứ hai là biết được cái phương án giải quyết thì bọn anh mới ra được cái bài toán kinh doanh. vâng. Thì 그러면 cái 이제 kinh doanh bên Hàn Quốc như thế nào? 뭐. Ừ. 가격에 대해서는 이제 자세하게 설명을 해주셔가지고 자기가 왜 이게 좀 가격이 동일하지 않다는 것에 대해서 이해를 잘 했고요. 네. 이제 첫 번째로 문의를 드렸던 이제 독점을 했을 경우에는 어떤 지원이 있는지 그 네. 부분에 대해서 한 번만 설명을 해주시면 감사하겠습니다. 네. 아, 그리고 요거는 제가 여기 화면 공유되어 있는 거 보이시죠? 네네. 이게 지금 55만 동이 저희가 이제 베트남에서 판매하려고 했던 그 판매 가격이에요, 기본적으로. 네네. 네, 그래서 요 가격이라고 지금 말씀을 주시면 될 것 같아요. 소매로 판매를 하려고 55원인데? 네, 소매가 55만 동이고요. 어떤 거예요? 시즌 1, 2, 3 어떤 거예요? 시즌 1 기준으로 항상 말씀을 드립니다. 왜냐면 현재 저희가 팔고 있는 제품의 거의 70% 이상이 시즌 1에서 팔리고 있습니다. 55만 동이라는 게 소매가 말씀하신 거죠? 네, 고객 소비자가. 그러면 소매가도 관리를 하십니까? 밴더들의 소매가를? 소매가를 당연히 관리를 해야죠. 왜냐면, 본사에서? 네, 그러니까 관리를 한다는 건 뭐냐면, 제가 이제 얼마에 판매를 하셔야 된다고 이제 얘기를 드려요. 근데 그 가격이 이제 깨져 있거나 그 가격으로 판매하고 있지 않으면 이제 본사에서 제재를 가하는 방식입니다. 아, 그러면 밴더가 자기들이 더 비싸게 팔고 싶거나 싸게 팔고 싶거나 그렇게도 안 되고 아, 무조건 그거보다 더 비싸게 파는 건 상관없습니다. 근데 싸게 파는 거는 네. 계속 싸게 파는 건 아니고 뭐 행사를 한다거나 뭐 아, 이럴 때 이제 네. 그럴 때는 또 약속된 가격이 또 있습니다. 예, 예, 알겠습니다. Tức là anh đang xem màn hình đúng không ạ? Ừ, đúng rồi. Tức là cái giá cả mà bên Slow Socket bán ra thị trường bán giá lẻ là 550.000 Ừ. là tối thiểu. Ừ. Cho nên nhà nhập khẩu bắt buộc phải bán ra sản phẩm season 1 thì hơn 550.000 đồng. Rồi, đây là giá tối thiểu của bên nhà sản xuất. 네, 이건 일단 알겠고 그 독점에 대해서도 한번 설명해 주시면 제가 설명을 할게요. anh 아, hiểu. 네, 알겠습니다. 네, 네, 그 독점은 네, 사실 저희 그 베트남에서 연락 오는 정말 그 많은 회사들이 다 독점을 원해 하셨었어요. 네, 네, 저희가 일본과 태국을 독점을 드렸다가 네, 사실은 조금 그 지켜지지 않은 것들이 막 좀 몇 개가 있었어서 네, 초반에는 저희가 어떤 신뢰 관계가 구축되기 전까지는 사실 독점을 드리고 있진 않아요. 음, 근데 제가 이제 기준을 1억으로 말씀을 드리는 거는 기본적으로 저희가 이제 뭐 수출을 한다고 하면 프리 컨테이너 얘기를 하잖아요. 근데 저희가 ECPT에 풀 컨테이너가 들어가면은 한 2억 정도가 안 돼요. 한 2억이요. 2억이 2억. 안 돼요. 예, 네, 1억 5천에서 2억 정도? 그러니까 제가 이야기하는 거는 한 달에 풀 컨테이너 한 대 분량도 안 되는 금액이긴 합니다, 일단은. 네, 근데 저희가 어쨌든 독점이 되면은 당연히 뭐 그 나라에서의 판매에 어떤 보호를 해드리는 것도 그런 것도 있겠지만 두 번째는 한국에서 가지고 있는 그런 컨텐츠들 있잖아요. 영상이나 사진이나 그런 광고에 쓸 수 있는 컨텐츠들 같은 것들을 일단 기본적으로는 좀 공유를 해드려서 광고를 할 수 있게끔 해드리고요. 그다음에 저희가 그 만약에 베트남에서 이번에는 이러한 행사를 꼭 해야 된다라고 저희한테 이야기를 주시면 저희도 제조하는 공장에 이야기를 해서 단가를 현실적으로 좀 낮춰요. 뭐 몇 프로, 뭐 4%, 5%. 그러면 저희가 그만큼 할인 말을
만큼 그 어떤 그 수출을 할 때는 한시적으로 뭐 가격을 좀 낮춰서 드린다든지 그러면 같은量물건이 좀 더 많이 나가겠죠. 아무래도 뭐 그런 식으로 저희가 제품을 좀 더 지원해 드리는 하는 건 있어요. 근데 이 또한 제가 말씀드린 것처럼 그 원래 1억씩 그 제가 이제 베트남의 벤더들한테 이야기하는 거는 뭐냐면 1억씩 6개월 이상을 해야 저희가 독점을 준다고 하거든요. 네. 그거는 그 저희 제품을 팔고자 하는 의지와 어쨌든 저희와 6개월 정도는 합을 좀 맞춰봐야 된다라는 어느 정도의 기간이라는 건 존재합니다. 그래서 아, 저희가 뭐, 그러니까 독점을 하기 전에 1억씩 6개월을 해야 독점을 줄 수 있다는 거죠. 네, 그 뒤에도 계속 계속 그 1억씩의 매출은 나와야 됩니다. 네, 그러니까 한마디로 내 제품을 독점권이 없는 상태에서 1억 원씩 6개월을 해야 독점을 네, 할 수 있는 자격이 생긴다는 거죠. 맞습니다. 예. 그 근데 전에는 독점을 하고 싶지 않으신 거죠. 독점을 드리진 않는데, 이렇게는 하면, 암묵적으로. 예, 암묵적으로는 드려요. 그리고 만약에 예, 그 중간에 베트남에서 이제 활동을 하다 보면은 베트남에서 누군가가 보고 저희 회사로 연락이 올 수 있잖아요. 그렇죠. 제가 그 회사를 붙여드립니다. 아, 그러니까 그 6개월 동안에 네, 네. 그러면 이제 그리고 매출을 독점을 하면 늘리자고. 당연히 이제 계속 붙여주는 거고. 네네네. 그렇게 해서 웬만하면 음. 저희 제품을 가져가고 있는 그 벤더한테 뭐라는 드려요. 제가 그러면 이 질문이 반드시 나옵니다. 베트남에 하나만 독점 업체를 두실 겁니까? 아니면은 지역별로 나누실 겁니까? 이게 제가 알기로는 하노이와 이제 호치민, 호치민 두 개를 나누는 거로, 아니 두 개가 이제 좀 이게 나누는 건 아니. 맞습니다. 예, 예. 근데 이제 저는 기본적으로는 최종 목표는 한 나라에 한 벤더가 다 하는 거를 원칙으로 해요. 왜냐면 이게 누군가한테 나눠주면 문제가 된다고 생각을 하고 있기 네, 때문에. 그래서 저의 최종 목표는 최종적으로 한 나라나 한 벤더. 네. 네. 근데 독점이라는 게 항상 아까도 말씀드렸지만 결국에는 이제 매출이라는 이제 책임이 같이 따라야 된다. 네. 그게 좀 예, 알겠습니다. Tức là đối với bên Slow Socket thì không muốn làm độc quyền từ đầu. Rồi, anh hiểu. Ờ, Đối với buyer nhập khẩu sản phẩm của Slow Socket khoảng 100 khoảng 100 nghìn đô, tức là khoảng 80 nghìn đến 100 nghìn đô một tháng, và cái này kéo dài 6 tháng thì mới cho phép cho phép làm độc quyền. Ừ, Và trong 6 tháng đó thì nếu mà công ty Việt Nam nào đó thì muốn trở thành một công ty độc quyền thì phải ừ, làm một tháng khoảng 100.000 đô, kéo dài 6 tháng thì có điều kiện để trở thành công ty độc quyền của bên Slow Socket. rồi. Và trong 6 tháng đó thì ai mà liên lạc đến Slow Socket thì muốn mua sản phẩm của Slow Socket thì sẽ liên kết cho. Đây là điều Ừ, kiện đầu tiên. Thứ hai, nếu mà trong trường hợp là trở thành công ty độc quyền thì chúng tôi bên Slow Socket sản xuất rất nhiều nội dung quảng cáo, ừ, cung cấp hết cho để ừ, quảng cáo. Và nếu mà công ty độc quyền muốn tham gia triển lãm hoặc là muốn tham gia promotion gì đó thì bên ừ, từng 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 tình hình một, từng trường hợp một thì bên Slow Socket và bên buyer sẽ đối chuyện với nhau để ví dụ anh muốn tham gia promotion giảm giá như thế nào thế kia thì theo lần này thì chúng tôi sẽ cung cấp như thế nào thế kia, để nói chuyện từng từng trường hợp khác nhau ạ. Như vậy là phía bên đấy thì cũng chủ yếu hỗ trợ truyền thông và hội trợ thôi đúng không? Không có các cái hỗ trợ gì nếu mà giả sử phía bên anh trở thành độc quyền, như vậy là thực tế ra nếu với những cái đề nghị như vậy từ phía Slow Rocket thì thực ra là nếu như bên anh mà chỉ có là cái đơn vị mua hàng thôi thì cần thiết chi về về cái lịch sử công ty đâu, đúng không nào?
Cái lịch sử của một công ty tại Việt Nam nó rất quan trọng ở cái chỗ là nó sẽ nhanh chóng đưa sản phẩm về thị trường. Nhưng mà Vâng, bây giờ với cách thức làm của Slow Rocket như thế, cũng để tránh va chạm, cũng để tránh va chạm với phía bên cái hãng nước Đông Asuka, thì anh có một cái đề nghị như thế này. Giả sử phía bên anh thành lập một công ty mới với cái tên mang nhãn hiệu nhãn hàng mới của Slow Rocket, và bọn anh cũng mua hàng thuần túy thôi. Đấy, thì chỉ cần có một cái sự đồng ý của Slow Rocket là bên anh có những cái giá cả mua bán hợp lý, thì sau khi một thời gian anh xây dựng cái thương hiệu nhãn hàng và cái hệ thống truyền thông, hệ thống bán hàng online offline, thì sau này bên anh sẽ cam kết là sẽ chuyển giao hoàn toàn cho phía cái đối tác nào mà làm nhãn hiệu độc quyền tại thị trường Việt Nam, vì cái đấy là nó phụ thuộc vào sự lựa chọn của bên Slow Rocket mà. Thế thì khi anh mà bàn giao như thế thì bọn anh làm ra một công ty mới như thế chỉ phục vụ cho mỗi sản phẩm Slow Rocket thôi, thì phía bên họ có hỗ trợ được gì cho bên anh về mặt giá cả không, và về mặt truyền thông không? Về mặt truyền thông là sản phẩm các thứ truyền thông sang bên này, thế thôi, chứ còn bên anh cũng không có cái mong muốn đề nghị gì hơn cả, vì chúng ta là nó phải theo cái ý mong muốn của Slow Rocket. Vì nếu như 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 bọn em vừa nói đấy, phải tận 6 tháng rồi, mỗi cái giá trị mỗi một tháng là phải 80.000 đô, thế thì anh nói là với một sản phẩm mới đi vào thị trường như thế thì rất khó có một cái hãng nào tại Việt Nam có thể đảm đương được ngay trong 6 tháng đầu tiên có thể triển khai được một cái sản phẩm mới. Nhất là trong cái thị trường protein này, ở tại thị trường Việt Nam cũng có các hãng cạnh tranh rất là lớn như Herbalife, như là các cái hãng của châu Mỹ, ờ, của phía bên Mỹ hay là châu Âu, họ vào thị trường Việt Nam lâu rồi. Vậy thì là cách anh nghĩ là cái đường đi nước bước của hai bên, nếu như phía bên Slow Rocket đã được giới thiệu bên anh là một cái đơn vị vừa làm truyền thông vừa làm thương mại, và có cái bước đi vào truyền thông và làm dịch vụ rất là nhanh, 그러면 một cái đề nghị của phía bên anh. 이 아, 제품 좀 전화드리겠습니다. 네. 예, 죄송합니다. 네, 말씀 주세요. 네. Alo, 네. anh xong rồi đấy, em có thể trao đổi. 오케이, 오케이. 일단은 저 이제 대표님께서 네. 1억씩 6개월을 네. 처음에 진입하는 제품 입장에서 그렇게 네. 그런 조건이라면 독점을 하기에는 네. 좀 어려운 것 같고요. 네. 그럼 독점을 안 하면은 어떤 방식으로 거래를 하실 생각이신지 한번 물어보고 있네요. 독점을 안 하시면 저희가 원래는 그 두 팔렛 이상이면 벤더한테 제품을 드렸었어요, 예전에는. 근데 이렇게 하다 벤더가 보니까, 있으신가요, 여기? 아니, 그러니까 베트남 말고 다른 나라에는 그렇게 아, 줬었어요. 예. 네, 그러다 보니까 그 여러 벤더들이 이제 제품을 가져갈 거잖아요. 네네. 그러니까 저희 입장에서는 사실 그냥 판매만 좋을 수는 있어요. 하지만 이렇게 되면은 이제 계속 가격의 싸움이 이루어지다 보니까 네. 저희가 지금 베트남에서도 지금 이런 가격 가지고 뭐 이야기하고 뭐 한 대가 지금 6군데에서 한 8곳 정도는 돼요. 네. 근데 다 두 팔렛 이상씩은 바로 가져갈 수 있다고는 하세요. 저희가 이거를 이렇게 하다 보니까 계속 가격적인 부분, 뭐 또 뭐 누가 어떻게 뭐 판매한다 뭐 이런 이야기들이 많이 들리다 보니까 네. 저희가 이제 그런 조건을 매겨 놓은 거고, 기본적으로 독점을 안 한다고 하더라도 막 이렇게 중구난방으로 막 여기저기다가 물건을 들이진 않거든요. 그러니까 그렇게 안 하실 거면 어떻게 만약에 자기들이 거래를 하고 싶으면 어떻게 할 수 있는데요? 지금 무조건 여기, 예. 지금 여기 대표님은 예. 그러면 어느 정도, 그러니까 뭐 부담스럽다는 건 저도 이해가 되는데 예. 어느 정도의 금액을 수입하는 거를 원해 하시는지를 좀 들여볼 수 있을까요? 월에 어느 정도. 네, 한번 물어볼게요. 좀 잠깐 나가신 것 같은데. 그리고 여기 지금 예. 공유되어 있는 돈 보이시죠? 네네. 이게 이제 3차 소비자 판매가가 그 시즌 1 750g 기준. 그 다음에 이 밑에 있는 파우치 제품이
요, 그 밑에 있는 건데, 이게 이제 저희가 책정해 놓은 이제 소비자가예요. 60만 동, 45만 동. 그 다음에 이제 1차 도매, 2차 도매 이렇게 가격이 있는데, 1차 도매는 예를 들면 지금 저 VIC가 가져가면은 VIC는 0차예요. 0차. 그 다음에 큰 벤더한테 넘기면 그게 1차. 그 벤더가 다른 벤더한테 넘기면 2차. 그 벤더가 소비자한테 파는 게 3차거든요. 네. 그래서 대략적인 가격 구조, 베트남의 가격 구조는 이렇게 저희가 조금, 그러니까 한마디로 수입하는 수입차한테는 네. 이제 750g짜리를 36만 동에 주신다는 거죠. 아니죠. 그 VAC는 더 싸게 받는 거죠. 아, 네, 기본적으로는 우리나라 돈으로 시즌 1을 13,000원에 받아가거든요. 그러니까 1차 도매가가 네, 13,000원이면 대략 23만 동 정도 됩니다. 24만 동. 음, 네. 그러면 1차 도매, 2차 도매 없이 그냥 바로 소비자 판매면 60만 동이네요. 그러면 너무 좋죠. 그런 만약에 능력을 갖고 계시는. 어, 네. ok. Thế thì nếu mà anh như anh nói thì cũng bên slow skate hiểu. Vâng. Thế thì suy nghĩ của anh để bán nhập khẩu sản phẩm của bên slow skate của bên anh là như thế nào ạ? Có thể là Ờ, có nghĩa là như thế này, anh cũng có vâng, thể là triển khai ở trên công ty VIC, vâng, hoặc là có thể là một cái công ty mới. Như vậy là nếu với với cái mục tiêu của Slowcat là chưa có ký độc quyền với hãng nào, thì bọn anh sẽ triển khai ở cái hình thức là mua sản phẩm với hình thức là được có giá ưu đãi. Vì Ờ, với cái thâm niên làm sản phẩm của phía bên anh ấy và cái khả năng làm truyền thông của bên anh thì anh đưa sản phẩm nó rất là nhanh, nhưng cái quan trọng nhất là cái sản phẩm đấy nó có vào được thị trường hay không thì còn phụ thuộc vào cái yếu tố là cái nhu cầu của khách hàng. Đấy thì bên Slow Rocket hiện nay chưa sẽ chắc chắn anh sẽ chắc chắn rằng là họ chưa có một cái bản đánh giá nào về cái nhu cầu sử dụng của người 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 ờ, khách hàng sử dụng ở tại Việt Nam, mà thuần túy chỉ là cái mua đi bán lại để chính lợi nhuận về giá trị xuất nhập khẩu của các đơn vị tại Việt Nam thôi. Như vậy là bên anh sẽ để được một cái đơn giá ưu đãi phía bên em, thì anh cam kết rằng là tất cả các hình thức kinh doanh bán hàng ở tại Việt Nam, đằng nào phía bên em cũng sẽ lựa chọn nhà nhập khẩu mà, thì bên anh sẽ cam kết là sẽ có những cái bản đánh giá như thế chuẩn mực từ phía hình thức online hay là offline, bán theo hình thức là GMT hay là MT, có nghĩa là trong kênh siêu thị, nhà hàng hay là cái cá nhân. Thì đấy là cái mà để bọn anh có đặt điều kiện để có một cái giá ưu đãi, bán giá tốt để bọn anh có thể thâm nhập thị trường một cách nhanh chóng. Đấy thì còn lại cái hình thức thì có thể là qua công ty VIC hay là qua công ty khác thì cũng cũng đều là anh đứng tên thôi, không vấn đề gì cả. Nhưng vấn đề ở đây là quan trọng nhất là có bán được hàng thị trường hay không. Và cho anh hỏi lại một cái câu hỏi là lúc nãy anh có nói là cái phương thức mà giải quyết cái hàng cận đát mà thông thường với cái cách thức mà phía bên Slow Rocket ấy, là có tham vấn cho các cái đối tác của mình không. Đấy thì cái đấy rất là quan trọng, vì đối với cái sản phẩm nước của anh bán cho hệ thống Đông Á Otsuka thì cách giải quyết hàng hết đát của anh nó rất dễ dàng, vì anh có thể đưa vào hệ thống khu công nghiệp hàng rất nước dễ dàng. thì giải quyết giải quyết cái gì? hàng mà gần hết hạn ấy. À, Có nghĩa là bán cái hàng cận đát á, có nghĩa là ừ, bán cái hàng cận đát đi, cái hàng chỉ còn 1 2 tháng đi. Nhưng riêng với cái hàng mà protein này em cũng biết rồi, là nếu nó cận date thì là mình không thể update đi em, là mình rất là khó để mà đưa ra với có một cái đối tượng nào sử dụng cả. Vì hàng nước thì cận date như vậy vẫn có người sử dụng và đưa vào trong hệ thống khu công nhân công nghiệp, hoặc là bọn anh có thể cho tặng. ừ. Nhưng cái hàng protein này, hàng sữa nó cũng giống như hàng sữa trẻ em thôi, thì để bán hàng cận Tết nó rất là khó. Như vậy là với cái kinh nghiệm của phía bên hãng bên em, thế Slow Rocket thì họ đã có những kinh nghiệm gì để bọn anh có biết để phương hướng bọn anh triển khai. Vì bọn anh phải tính trên cái đơn giá hàng cận Tết như thế, bọn anh mới biết lỗ lãi của phía bên anh được, thì bọn anh mới nhập hàng và triển khai cho họ được. Đấy. 일단 뭐 얼마를 하실 건지는 얘기를 하시지 않고요. 네, 만약에 이제 독점을 하는 방식이 아니라 그냥 일반 베트남에서 자기 생각으로는 지금 현재 네, 슬로우 소켓에서
제시하신 그런 조건을 감당할 수 있는 업체는 자기 기준으로는 없는 것 같아요. 왜냐하면 네, 새로운 제품이기 때문에. 네, 그러면 이제 슬로우소켓에서 직접 이제 회사를 설립해서 수입 회사를 설립해서 하시지 않는 이상은 네, 그냥 이제 제품 수입하는 업체가 될 수밖에 없는 자기들은 네, 그런 이제 사회인 것 같은데 만약에 그렇게 된다면 이제 뭐 자기가 이제 뭐 좋은 이제 뭐 수출가가 되겠죠. 뭐 벤더가로 자기를 수입을 해서 이제 판매를 할 수 있는데 그렇게 됐을 경우에는 혹시나 이 제품이 판매가 되지 않고 네. 유통기한이 얼마가 되는지 잘 모르겠지만 유통기한이 끝나가는 제품에 대해서 혹시 회수를 해가는 그런 정책은 있나요? 아니면은 그런 건 없나요? 저희가 유통기한이 2년이고 거의 매달 생산을 하고 있기 때문에 예, 실질적으로 2년 동안 판매를 못했다라고 해서 저희가 회수를 해가거나 그러진 않습니다. 회수 없고, 네. 예, 회수 없으시고, 그리고, 예. Tức là đối với bên Slow Socket thì cái thời gian sử dụng là 2 năm. Cho Ừ, nên anh hiểu. trong trong thời gian 2 năm không bán được thì chúng tôi không thu lại. Ừ, Cái đấy là hoàn toàn bên phía mua hàng phải xử lý. ừ. Vâng, cái đấy thì không không có ờ, Anh hiểu rồi, nhưng mà thông thường là phía bên hãng thì là cái phương thức xử lý với cái sản phẩm này, bên hãng thì hãng có những cái tư vấn gì đối với bên vendor chứ, chứ còn nếu mà mua mà không có cái hỗ trợ gì cho nhau thì nó rất là khó. Vì đấy là cái kinh nghiệm rất là quan trọng để bọn anh có thể tính ra được cái lợi nhuận kinh doanh của phía bên anh. 그러면은 지금까지 이제 쭉 들어보니까 네. 슬로우 서킷에서는 이제 베트남에서 해당 제품을 수입하는 수입사들에게 어떤 우대를 해주는 게 광고나 아니면 이런 컨텐츠 제공 말고는 딱히 없는 거네요. 실질적으로. 그, 네, 분현 씨 저기 대표님이 말씀하시는 그 예. 우대라는 게 정확히 어떤 건지를 명시해 주시면 제가 가능하다, 안 가능하다 이런 게 더 빠를 수도 있을 것 같습니다. 이게 어떤 것들, 그러니까 나라마다 Thì 사실 anh có thể nói cụ thể ưu đãi mà anh suy nghĩ là gì ạ? Thế thì bên Slow Socket sẽ trả lời. Có cái ưu đãi cụ thể của anh chỉ là về giá thôi, vì chúng ta đang nói về cái giá mua bán mà. Ví dụ thông thường các vendor khác thì người ta mua, người ta thuần túy mang về chỉ bán lấy lãi thôi, đúng Vâng, không nào? Nhưng bên vâng, anh lại còn cam kết rằng là trong cái quá trình bán, bọn anh xây dựng hệ thống, bọn anh xây dựng làm truyền thông hoàn toàn, bọn anh có thể sau này bọn anh không kinh doanh, bọn anh lại bàn giao cho cái hệ thống đấy cho bọn em, vâng ạ. thì mình sẽ có cái ký kết hợp đồng mua bán như thế nếu như Vâng, bên công ty anh kết thúc kinh doanh. Nhưng quan trọng nhất là bọn anh được hỗ trợ về mặt cái giá lúc đầu, vì cái giá nhập khẩu lúc đầu nó rất là quan trọng, vì vâng, nó vâng. còn tính cả vào cái chi phí mà cái hàng mà cận Tết bọn anh phải phải bỏ đi nữa. Đấy, vì nước thì anh có thể thể gỡ lại được một ít vốn gốc nếu như anh bán giá đi một nửa với giá nhập khẩu, nhưng với cái hàng protein này thì theo cái mà anh đang làm cho một số cái hệ thống sữa tại Việt Nam ấy, thì rất khó để mà bán cái hàng cận Tết như thế. Thì cái chi phí mà để anh mua về là rõ ràng là anh phải được cái giá rất là ưu đãi về rẻ, nhưng rẻ được như thế thì có nghĩa là so với các vendor khác thì khi bọn anh thôi không kinh doanh thì ví dụ như là cái trang fanpage này, cái trang Facebook này, hay là cái kênh YouTube phía bên anh lập ra, hay là các cái shop cửa hàng là bọn anh sẽ bàn giao lại hết cho phía công ty. Đấy, với điều kiện là bọn anh được ưu đãi mua cái giá rẻ. Nếu như còn phía bên Slow Rocket mà có cái nhãn hàng độc quyền, có cái hãng nào nó độc quyền tại Việt Nam thì ok, còn sau này bọn anh có thể phát triển thành độc quyền thì nó vẫn là theo cái cam kết hai bên thôi, không vấn đề gì hết. 일단 VIC에서는 그냥 제품을 수입해서 판매하고 이렇게 끝나는 업체는 아니래요. 네, 그래서 만약에 슬로우 소켓을 독점을 하지 않고 그냥 수입사가 된다고 하더라도 네, 자기가 이제 쉐이크 베이비에 대한 브랜드에 대한 이제 투자를 할 거래요. 뭐 예를 네, 들어서 뭐 팬페이지를 만든다든지 네. 아니면 뭐 광고를 어떻게 한다든지 그리고 이제 뭐 베트남 전통 채널에 판매를 한다든지 온라인에 판매를 하는 이런 거를 할 건데 요거를 하는 데 있어서 우대는 자기들한테 가격을 잘 줄 수 있냐 없냐 이거를 말하는 거예요. 그래서 가격이, 가격을 네. 우대 가격으로 줄 것인지 안 줄 것인지 그 우대 가격이라는 게 그 여기 대표님한테 판매할 때 가격을 깎아달라 말씀하시는 거예요. 그러겠죠. 우대 가격, 그러니까 만 원에 주는 걸 예를 들면 뭐 9천 원에 달라 뭐 이런 말씀이신 거죠. 그런 의미시겠죠. 네. 네.
예를 들어서 수출가가 시즌 1이 한 통에 예를 들어서 네네. 10불이다. 네. 그러면은 원래는 10불인데 네. 우리한테는 얼마 줄 거냐. 이거를 우대 가격이라고 말씀하신 것 같습니다. 근데 요거는 뭐 저희가 뭐 대부분 나라에 동일하게 적용을 하고 있는데 그 억이 넘어가야 된다. 이게 왜냐면 물론 뭐 그 바이어 입장에서 1억이라는 돈이 엄청 클 수 있어요. 분명한 거는. 근데 어쨌든 저희가 베트남 시장에 지금 그 일부러 많은 벤더를 두지 않고 조금 이렇게 뭐 저희와 같이 이렇게 좀 함께 투자해가면서 가려고 하는 벤더를 좀 기다리고 있는 이유는 분명한 거는 베트남에서 저희 제품을 지금 엄청 많이 원해하고 있거든요. 그래서 저는 분명히 들어가면 금방 5천에서 1억이 월에 만들어질 거라고 생각을 하는 사람이라 그 제가 할인해 드릴 수 있는 방향은 딱 하나예요. 제가 지금 드리는 가격도 그 지금 제가 아까 말씀드린 게 저희는 FOB 기준으로 시즌 1을 13,000원에 드리면 한국 베트남 그러니까 한배 폼 있잖아요. 한배 폼. 그거 FTA. 예, 한배폼이라고 해서 뭐 한국 아세안 폼 이런 것처럼 한배폼이 있는데 원산지에서 말씀하신 거죠? 예, 그걸로 네. 들어가면 관세율이 0%로 알고 있거든요. 네. 그러니까 기본적으로는 제가 드리는 가격이 거의 뭐 배값밖에 안 나오는 거예요. 컨테이너 가격. 그래서 저도 제가 할인해 드릴 수 있는 방법은 어느 정도의 물량이 들어와서 공장에 이야기를 해서 요번에 베트남에 나가는 거를 깎아달라. 라고 해야 그거를 드릴 수 있는 거기 때문에 결론적으로는 안 드리는 건 아닙니다. 저희가 뭐 혜택을 드릴 수 있어요. 근데 이거는 어느 정도의 물량이 되어야 제가 좀 저도 공장에 이야기를 할 수 있습니다. 왜냐면 네, 공장에서 할인을 받지 못하면 제가 할 수 있는 거는 거의 없습니다. 지금. 일단 그럼 FOB 가격을 오픈하셨습니까? FOB 가격은 아까 말씀드린 것처럼 그러니까 시즌 1 이 업체한테 오픈해서 알려주셨어요? 아직 안 알려줬습니다. 예, 예. 그러면 그냥 잘 준다고 하고 이 가격을 프로모션 가격이 좋은 가격이라고 하시면 안 돼요? 그렇게 해도 되긴 되죠. 근데 네, 그러니까요. 그렇게 하시면 될 것 같은데요, 제가 볼 때는. 알겠습니다. 뭐 그렇게 예, 말씀 예, 예. 그리고 나서 이제 물량이 많으면은 아까 말씀하신 것처럼 추가로 깎아줄 수 있다. 요거 하면은 1차 한번, 2차 한번 이렇게 바이어가 받아들이기 훨씬 좋을 것 같은데. 네네네. 그렇게 말 한번 해볼까요? 맞습니다. 네. À, yeah. Tức là bên nhà sản xuất thì có giá cả, tất nhiên là giá cho bên nhà nhập khẩu chúng tôi thì giá ưu đãi thì có. Và thứ hai mà ưu đãi nữa thì khi mà bên nhà mua số lượng có nhiều thì chúng tôi sẽ giảm giá thêm nữa. Ừ, Ừ. Cho nên giá anh hiểu. ưu đãi thì tất nhiên là dành cho người nhập khẩu trực tiếp thì chúng tôi sẽ có giá ưu đãi cho bên anh là lần đầu Ừ, tiên. Sau đó thì nếu ừ. mà bên anh số lượng nhiều hơn thì bên Ừ. nhà sản xuất sẽ ờ, cái bàn bạc nữa để có thể giảm giá Không, thêm. anh hiểu cái đấy là cái rất là thông thường giữa các công ty với nhau. Ừ. Ý anh nói là rằng là em phải hiểu rằng công ty anh là công ty vừa làm truyền thông vừa làm thương mại, thì cái vấn đề mà làm truyền thông cho sản phẩm ấy mà tạo dựng cái uy tín sản phẩm trên thị trường ấy chỉ cần trong vòng 6 tháng thôi, bên anh đã có thể tạo dựng được uy tín của sản phẩm trên thị trường rồi. Đấy, cũng giống như sản phẩm của Đông Á Hosoka, bọn anh chỉ Đúng cần rồi. triển khai có 4 tháng thôi Đúng đã rồi. phủ rộng khắp từ miền Bắc tới miền Nam rồi. Đấy, nhưng vấn đề ở đây là anh hỏi có mỗi hai cái ý là bọn anh sẽ đổi cái cơ chế truyền thông đấy để lấy cái việc mua hàng mà ít ấy, mà được đổi cái giá mà được giá tốt nhất, chứ không phải là theo cái lẽ thông thường. Em hiểu ý anh nói chưa? Chứ không phải là theo cái cách thông thường, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là anh vẫn hỏi cái câu trả lời lại, đó là cái cách thức giải quyết cái hàng cận đát phía bên Hàn Quốc. Ờ, Khi mà đã sản xuất ra bất kỳ cái gì thì cái phương án giải quyết hàng cận đát như thế nào. Ở đấy thì anh chỉ cần hỏi hai cái câu đấy thôi, thì còn lại sau này để chi tiết hơn nữa thì chúng ta có Câu thể hỏi trao thứ đổi. hai là gì ạ? Em không nghe rõ ạ. Câu hỏi thứ hai vẫn là cái cách thức, là phương thức giải quyết hàng cận đét. Đương nhiên là bọn anh là phải chịu trách nhiệm rồi, nhưng thông thường phía bên Hàn Quốc bán tại thị trường Hàn Quốc ấy, cái hàng cận đét thì họ giải quyết theo cách phương thức như thế nào, có thể À, em hiểu chưa nào?
일단 첫 번째로 이제 말씀을 드리면 일단 뭐 좋은 가격을 주신다고 하시니 굉장히 네, 좋은 일인 것 같은데 이제 그거보다 더 좋은 가격을 주시는 게 자기들이 원하는 거예요. 그리고 제가 아까 말씀드린 그렇고 것처럼, 그건 네, 그렇고 이제 두 네, 번째로 그럼 예를 들어서 한국에서 일단 네, 뭐 아까 뭐 유통기한이 끝나가는 제품에 대한 회수는 없다고 말씀하셨는데 네. 한국에서 유통기한이 다 돼가는 제품 어떻게 처리하시는지 그거라도 알려주실 수 있는지. 단 한 번도 유통기한 때문에 폐기하거나 문제가 된 제품은 À, 이미 없었어요. tức là trả lời câu thứ hai trước, ở bên Hàn Ừ. Quốc thì chưa một lần nào chúng tôi không bán được gần hết hạn, vì sản phẩm của chúng tôi là bán tốt quá cho nên chưa bao giờ suy nghĩ đến cái việc đó và chúng tôi chưa bao giờ xử lý gần hết hạn, cho nên Không, chúng tôi cũng không biết là xử lý như thế nào là thứ hai. ừ. Không, 그 thực 첫 ra là cái 번째는 đấy, thực 첫 ra cái bài 번째는 toán kinh doanh 그건 ấy rất là quan trọng em ạ, vì anh làm với tất cả các hãng sản xuất tại Hàn Quốc rồi, thì 어, mỗi một hãng họ đều chia sẻ cái phương án giải quyết hàng cận đết của họ khác nhau. Ví dụ như là họ sẽ hỗ trợ là, ví dụ như bên anh mà báo là còn số lượng như thế này, thì họ sẽ hỗ trợ là lấy cái hàng đó ra làm hàng khuyến mại cho các cái sản phẩm mới tiếp theo. Đấy, em hình dung như thế nào. Đấy, còn lại thì cũng là cái phương án khác, là ví dụ như là cái sản phẩm này có thể chế biến ra một cái sản phẩm khác mới hơn. Hoặc là đi cùng pha cùng một cái các cái sản phẩm nào đấy, ví dụ như là trộn với sữa chua, ví dụ như vậy. Thì hoặc là chế biến ra một cái sản phẩm bánh chẳng hạn, thì đấy là một những cách thức để bọn anh có thể thâm nhập thị trường nó rất là nhanh và không gây thiệt hại cho hai bên mua và bán. Thì đấy là anh chỉ nói là mỗi một cái hãng sản xuất ra họ đều có một cái tiêu chí giúp cho cái giải quyết cái hàng cận đết, chứ đừng, mình không thể nói với nhau rằng là hàng tôi bán được hết sạch không bao giờ có hàng cận đết, cái đấy rất là khó để làm. Mình ở đây là anh, bên anh là một công ty truyền thông lớn, anh cũng đang làm một cái sản phẩm của hãng thương hiệu lớn tại Hàn Quốc, vì vậy chúng ta không thể từ chối nhau ở trong cái câu hỏi đấy. Còn nếu câu hỏi đấy là câu hỏi khó thì chúng ta có thể trả lời với nhau qua email. Đấy, em hiểu chưa. Đấy thì em cứ nói 어, với anh là nếu cô đấy câu hỏi trả lời khó 그러면 thì chúng 예를 ta không 들어서 thể. 이걸 뭐 회수하는 그런 이제 개념이 아니라 네, 만약에 이제 베트남 시장과 한국 시장에서는 정말 잘 팔리시니까 네, 그렇게 이제 그 유통기한이 끝까지 가는 일은 없으셨을 거라고 저는 생각하는데 네, 이제 해외로 나오고 베트남 시장에 대해서 이제 저희가 일을 해본 결과 네, 분명히 유통기한이 문제가 될 소지가 있을 수 있대요. 왜냐하면 네, 베트남 네, 시장은 한국 시장하고 다르기 때문에 네, 좀 더 수요가 낮을 수도 있고 좀 더 긴 기간이 판매 긴 기간이 필요할 수도 있대요. 네, 그리고 자기가 이제 일반 제품을 유통을 많이 해봤는데 네, 유통기한에 문제가 안 됐던 제품은 아직까지는 많이 없었대요. 네, 그리고 심지어 뭐 이제 분유 뭐 이런 것도 해봤는데 그것도 유통기한이 꽤 긴데 네, 이제 수입을 하는 입장에서 수출자가 이제 그 슬로우 소켓에서 말씀하셨던 것처럼 일정량의 수량을 수입을 해주기를 원하기 때문에 수입자가 대량으로 수입을 해놓고 판매를 하는 거라서 네, 한국은 예를 들어서 슬로우 소켓 대리점이면 뭐 이게 뭐 일정의 저 분량을 이제 계속 구매를 하면 되는 거지만 네, 우리는 그 역할 슬로우 소켓이 한국에서 한 역할을 여기서 하는 거기 때문에 분명히 그 유통기한에 대한 문제가 생길 수도 있고 그렇게 됐기 때문에 그걸 문의를 드러는 거고 그럼 만약에 회수하는 정책이 없다면 네. 그게 유통기한이 다 됐을 때 다른 방향으로 쓸 수 있는 어떤 제시하실 아니면 뭐 충고를 해 주실 아니면 뭐 다른 방법을 안내해 주실 그런 게 있나요? 뭐 예를 들어서 뭐 어떤 다른 이거와 뭘 섞어서 다른 제품을 만들어서 판매를 해본 경험이 있다든지 아니면 뭐 이거를 다른 뭐 어떤 뭐 제품을 만들어서 뭐 판매를 할 수 있다든지 예를 들어서 사실은 없습니다. 제가 그 쉐이크 제품 관련해서는 아까 한국에서도 아직 그런 경험이 없기 때문에 이거를 어떻게 다르게 처리했던 경험은 없어요. 일단은. 그리고 해외 벤더들도 저희가 정말 많은 벤더들한테 물건을 줘봤지만 실제적으로 그 두 가지가 있어요. 벤더에서는 1번은 본인이 직접 판매하는 벤더, 2번은 본인이 그 빅 바이어가 돼서 밑에 이제 도매상들을 두고 도매상들한테 주문을 받으면 그 도매상들의 주문을 모아다가 내가 주문을 넣어서 넘기는 방법이 있는데, 이제
저희 vend어들 중에는 그 두 가지가 다 있었거든요. 근데 한 번도 이제 그런 경험은 없었는데 만약에 그렇게 되면 제 생각에는 폐기하는 것밖에는 방법이 없죠. Peggy. Tức là đối với Slow Skate thì ở bên Hàn Quốc thì đã nói rồi, chưa có kinh nghiệm nào. Mà đối Ừ, với buyer của nước ngoài cũng như ừ, là Cambodia, Singapore, ở Thái Lan, Nhật Bản vân vân thì chúng tôi có hai loại buyer khác nhau, là thứ nhất là nhập khẩu để bán trực tiếp, thứ ừ, hai là được nhập khẩu để bán ở kênh dưới nữa, truyền ừ, thông. Nhưng mà hai loại buyer cũng chưa nói với chúng tôi là xử lý như thế nào, vì ừ, chưa bao giờ nghe là trước khi sử dụng hết hạn sử dụng mà không bán được, không có, chỗ ừ, này vẫn không có. Cho nên ừ, chúng tôi không thể nào mà đưa ra cái khuyến cáo đối với nhà mua xử lý cái kia. Nếu mà ừ, có gặp được trường hợp hết hạn mà không bán được ấy, thì chỉ có bây giờ suy nghĩ cách là chỉ bỏ đi. ừ. Vâng, Cái đấy là cái thông thường nhất rồi, cái đấy thông thường nhất rồi. vâng, Vậy là anh cũng hiểu rồi. Thì bây giờ như thế này nhé, để vâng, có thể kết thúc cái buổi họp ấy mà nó ra được cái vấn đề ấy, thì bây giờ anh nghĩ là ờ, em nói rằng với bên Slow Rocket ấy, thì bên anh sẵn sàng để có thể mua hàng, và bọn anh có cái hình thức là triển khai cái kênh bán hàng rất là nhanh, và làm truyền thông cũng rất là tốt. vâng, Và cái quan trọng nhất là anh sẽ đánh đổi bằng cách rằng là sau này giả sử với bên anh không đạt được cái tiêu chí là một cái nhà nhập khẩu độc quyền, thì vâng, hoàn toàn anh cũng có cái cơ chế để nhượng lại ở trên cái hợp đồng đấy, nhượng lại vâng, toàn bộ cái hệ thống truyền thông đấy cho phía vâng, bên họ, chỉ là với điều kiện khi bọn anh mua bất kỳ lô hàng nào giá trị nhỏ hay giá trị lớn thì đều được ưu đãi với cái giá bán thấp nhất giống như một nhà độc quyền, vâng, thì vâng, bọn anh mới mới bỏ tiền ra để anh đi làm truyền thông. vâng, Em hiểu ý anh nói chưa? Vì cái chi phí như thế để làm truyền thông, ừ, bên Hàn Quốc họ cũng hiểu là mất rất là nhiều tiền, ừ, mà bọn anh đi triển khai một sản phẩm mới như thế, thì bọn anh phải bỏ cái tiền để đi làm truyền thông, chứ bọn anh không thuần túy về mở một cái shop hàng trên online để bọn anh bán hàng, bọn anh không làm nhỏ như thế. Đấy, thế thì em hỏi phía bên Slow Rocket nếu đồng vâng, ý như thế thì anh sẽ có một cái biên thư rất là kỹ chi tiết về các nội dung xây dựng, và để dùng cái đó để đàm phán về giá. Đấy, thì hai bên vâng, chỉ cần thống nhất với nhau cái buổi họp hôm nay như thế thôi nhé. vâng. Ừ, 그럼 일단 이제 말씀해 주신 부분 이제 이해를 했고요. 네, 자기들은 아까 말씀드렸던 것처럼 그냥 제품을 수입해가지고 온라인 뭐 이렇게 쇼핑몰 같은 데서 입점해가지고 팔고 말고 그런 업체는 아니래요. 네, 그렇기 때문에 만약에 한 개의 제품을 수입을 하게 되면 자기들이 네, 동아오니카와도 협상을 할 때도 그렇게 이제 얘기를 드린 바가 있는데 한 네, 개의 제품을 수입을 해서 판매를 하게 되면 보통은 독점으로 진행을 하는데 이제 네, 우리 저 슬로우 소켓은 독점을 하기까지 조건이 있기 때문에 뭐 네, 당장 독점을 할 수 있을 것 같지는 않고 네, 대신 이제 자기들이 제품 하나를 이제 런칭을 하게 되면 뭐 브랜드 발전을 위해서 뭐 팬페이지나 홈페이지나 그리고 뭐 일반 베트남 채널이나 뭐 광고라든지 이런 것도 굉장히 신경 쓰는 그런 회사이기 때문에 네, 자기들이 이제, 슬로우 소켓에서 가격을 주실 때 가격 주실 겁니까? 주실 건지 모르겠는데 어쨌든 가격을 주실 네, 때 일반 그냥 판매하는 그 가격보다는 독점 일반 이제 벤더들보다 독점 벤더가 더 가격을 좋게 받을 거잖아요. 자기가 대충 이제 그 개념으로는 그럼 일반 네, 벤더들한테 주시는 가격이 있을 것이고 독점 네, 벤더들한테 주시는 가격이 있을 것인데 자기들은 독점 벤더가 받는 그런 가격의 수준으로 견적을 받고 싶고 그거를 받았을 때 자기들이 어떻게 하겠다 이 브랜드 발전을 위해서 자기들이 뭘 하겠다라는 계획까지 한번 말씀드릴 수 있을 것 같아요. 그래서 오늘 오는 미팅은 이제 슬로우 소켓이 생각하고 있는 바 베트남에 어떤 형태로 진출하고 싶으신 것에 대해서 잘 이해를 했고 그 네. 부분은 차차 이야기를 추가로 진행을 하시자고 합니다. 아니, 아, 일단은 저희가 그 베트남 쇼피를 직접 들어갈 수도 있어요. 한국에서. 네. 근데 그게 이제 그 베트남 이
그 대표님, 여기 VIC 대표님한테 뭐 좋은 영향일지 안 좋은 영향일지는 모르겠으나, 저희가 좀 동남아에서는 충분히 저희 제품, 특히나 쇼피에서도 뭐라고 했냐면, 그 한국의 쉐이크 베이비 같은 거를 팔라고 다른 회사에 얘기할 정도로 지금 쇼피에서 판매가 잘 되고 있거든요. 그래서 그게 도움이 될까요? 그 본사에서 만약에 베트남 쇼피에 직접적으로 들어가는 게 네? 어떤 말이 끊겼는데? 뭐라고요? 베트남 쇼피에 저희가 직접적으로 운영을 하러 들어가는 게 네. 지금 여기 대표님한테도 도움이 되실까요? 그럼 경쟁이 되겠죠? 왜냐면 이 지금 대표님께서는 오프닝 쪽 채널을 이야기하시는 것 같아서 어, 네, 경쟁보다는 상생이 좀 될 것 같긴 한데 뭐 그 얘기는 일단은 그러면 해주지 마시고 네. 그러면 일단 저희한테 원하시는 거를 가격을 원하시는 그런 것 같아요. 네. 네, 그러니까 보통 베트남 업체들이 우리나라 기업들이 이제 생각하고 있는 가격 체계와 네, 이제 일단 요거는 나중에 말씀드릴게요. 일단 미팅 끝내시고 나서 네, 예, 나중에 얘기하자 하고 제가 따로 네, 말씀드릴게요. 예. 네. 알겠다라고 일단 해주시고 견적 아직 안 주셨으면 나중에 주실 거예요, 견적을. 견적을 뭐 한번 드려보죠. 어차피 예, 저희 예. 제품에 대한 그러면은 관심도가 자기들이 있으신. 이제 말씀해주신 부분 고려해가지고 견적을 일단 한번 드릴 테니까 보시고 결정해 주세요. 이렇게 하고 일단 미팅 끝내시고 다음에 한번 다시 하시죠. 그리고 제가 좀 네, 설명드릴게요. 알겠습니다. 네, Thế thì anh ơi, cũng bên Slowskate cảm ơn anh đã tham gia và Ừ, chia sẻ ý kiến của anh rất ừ, là ừ, cụ thể và sâu về thị trường ừ, Việt Nam. Cho ừ, nên ừ, chúng tôi sẽ chuẩn bị cái bảng giá ừ, và gửi cho anh thì anh tham ừ, khảo, không rồi chỉ ừ. nói chuyện lại về phát triển tầm của chúng tôi như thế nào. Thì anh có gửi cái email của anh ở trên đấy thì họ nếu có email thì giúp cho anh trao đổi trên đó nhé. Vâng Anh ạ. cứ gửi ở trên cái khung chat ấy. Vâng, em xem rồi. Vâng, em hiểu rồi. Ừ. Thì em bảo họ là có cái email trực tiếp từ họ thì anh cũng mong muốn được trao đổi trực tiếp với cả anh ấy. vâng. 여기 채팅룸에 보시면은 이메일 주소가 올라와 있는데 이쪽으로 보내주시면 된대요. 제가 원래 나누던 이메일 주소랑은 다른 곳인가요, 얘가? 이미 직접 얘기를 하신 적이 있으세요? 아니요, 저랑 메일 주고받던 그 그거는 분은 아마 저희 코트라 직원일 거고요. 요거는 아, 자기 네. 이메일이래요. 예. 아, 네네. 그럼 이제 앞으로 둘이서만 얘기하면 되는 건가요? 뭐 원하신 대로 하십시오. 직접 주셔도 되고요. 저희한테 참조 네, 주셔도 되고, 아니면 그냥 저희한테 네. 주셔가지고 이쪽으로 전달해 달라고 해도 되고. 아, 대표님 원하시는 대로 그럼, 하시면 됩니다. 네. 그러면 여기 지금 그 채팅방에 네. 두 번째 이메일 앞에 HOAK인가? 저거는 베트남어 같은 느낌인데, OR입니다. OR. 아, OR이에요? 예. 그러니까 앞에 그리고, 있는 메일 주소 혹은 뒤에 있는 메일 주소. 아, 알겠습니다. 예. 예. OR이라는 베트남어입니다. 네. 네, 알겠습니다. 네, 알겠습니다. 그러면 그, 네, 알겠습니다. 제가 그 이메일로 보내드린다고 말씀해 주시면 될 예. 것 같습니다. Thế thì bên Slow Socket sẽ gửi mail cho anh. Rồi cảm ơn em. Thế Vâng. anh cũng có cái chia sẻ cuối cùng là như này. Thực tế những cái sản phẩm thực phẩm chức năng này tại Việt Nam á, Ừ. anh có nghe qua bạn ấy lúc nãy nói là chỉ có bán online Shopee thì rất khó để vào được thị trường. Ừ. Thông thường ở tại tất cả các sản phẩm chức năng tại Việt Nam Ừ. phải mời được những nhà dinh dưỡng hàng đầu có uy Vâng. tín tại thị trường Việt Nam, tại Vâng. tại các cái viện ở Việt Nam, của các bệnh viện, của các cái bác sĩ đông y, bác sĩ cổ truyền thì Vâng. mới có thể dẫn cái sản phẩm này nó đi tới được người tiêu dùng, và với uy tín của công ty anh thì mới có thể mời được họ để tham gia vào những cái event như thế, chứ còn không thuần túy đơn thuần là mình mang sản phẩm về rồi mình đưa lên trên mấy cái Shopee online Lazada thì không thể nào có ai mua bán cả. Đấy, vâng. cái đấy rất là 이제 khó. 방금 이제 대표님께서 쇼피를 말씀하신 것 같아가지고 제가 쇼피에 대한 이야기를 하신 것 같은데 네, 쇼피에서만 판매를 하시면 잘 안 된대요. 베트남은. 네, 알고 무조건 이제 있습니다. 오프라인이 병행이 돼야 되기 때문에 그 네, 쇼피를 말씀하셔가지고 자기가 잠시 말씀드렸다. 네. 그리고 저는 궁금한 게, 지금 동아 오츠카 제품이 아마 오프라인으로 많이 들어가실 것 같은데, 그러면 동아 오츠카 제품은 지금 월에 어느 정도 판매를
저기 Thế thì 수입을 bên 수입 Flowsoft có một cái câu hỏi là anh bảo là anh đã làm độc quyền với Dong Otsuka để Đúng bán. rồi. Vâng. Thế thì một tháng anh nhập khẩu khoảng bao nhiêu tiền từ bên Dong Otsuka? Hiện nay thì phía bên Anh là mới bắt đầu làm truyền thông, vì cái mới bắt đầu làm truyền thông từ tháng 4. Anh mới nhập cái lô hàng đầu tiên vào tháng 4 năm 2022 và triển khai đến hết tháng 12, đến tháng 4 này, và anh đang làm tổng kết báo cáo. Vì bọn anh là làm bài bản mà, có nghĩa là anh đưa vào hệ thống truyền thông trước, Vâng. rồi là đưa vào hệ thống kênh siêu thị trước, thì cái giá tiền hàng của cũng thế. Trong cái lô hàng đầu tiên là bọn anh nhập về là 70.000 đô, Ừ. thì cái tiền mà bọn anh triển khai cái hệ thống truyền thông nó đã gần hết một nửa chỗ đấy rồi, nó rơi vào gần gần 40-50.000 đô rồi. Ừ. Đấy, vì ví dụ như là bọn anh đưa vào hệ thống siêu thị Aeon, rồi các hệ thống BRG, rồi Winmart các thứ, rồi anh bọn vừa sáng nay vừa mới ký kết làm với Doki Doki ấy, Ừ. cái chuỗi hàng ăn ấy. Thì chuỗi hàng ăn nhanh của phía bên Doki của bọn em ấy, thì là bọn anh vừa mới ký kết buổi sáng nay xong. Có nghĩa là bọn anh làm nó rất là chi tiết và bài bản, chứ không phải là nhìn ở cái lợi nhuận ngay đầu tiên. Đấy, thế thì nó là một cái chiến lược lâu dài. Đấy, thì em phải hỏi với em, phải có nói chuyện với họ như thế. Và bọn anh làm trên cơ sở là vừa làm truyền thông, vừa làm hình ảnh, vừa bán hàng, chứ không thuần túy chỉ bán hàng không. Ờ. 70.000 đô Vâng. là tương đương với 6 container nước ngọt. Một tháng à? Đó là Một. từ lúc anh từ đầu đến Không, bây giờ. cái sản phẩm dành riêng cho truyền thông thôi em. Đấy, Thế anh bao lâu rồi á? thì cái lô hàng đầu tiên của anh chỉ để làm truyền thông trước thôi mà, 6 container mà. Đến tháng 4 năm nay anh nghĩ là bắt đầu đưa vào chiến dịch bán hàng lần lần thứ nhất. 아, 4월부터. 최초 수입액이 7만 불이었고요. 4월부터 지금까지 한 밤 정도 판매를 했대요. 만 개요? 네? 잘 못 들었습니다. 올해 만냥? 4월부터 수입 판매를 시작을 했고요. 네네네. 그리고 최초 수입액은 10만 불. 그리고 7만 불? 7만 불. 네네네. 7만 불 수입을 했고 현재까지 반 정도 판매를 했답니다. 아, 그러면 4월이면 작년 4월 말씀하시는 거예요? tháng tư năm ngoái à? Tháng 4 năm 2022. À 22 à, năm ngoái à? Năm đấy, tháng 4 năm 2. 네, 작년 4월 달. 아, bắt đầu bán ra sản phẩm là từ bao giờ? Cũng bắt đầu bán là từ tháng 5, bắt đầu đưa sản phẩm vào từ tháng 5. 그럼 뭐야? 9개월 됐는데 반밖에 못 받았다? 그러니까 저는 그게 너무 그러면 판매력이 좀 많이 약한데요. 왜냐면 작년 4월에 7만 불이면 대략 그때 환율로 보면은 한 1억이 좀 안 될 건데. 네, 네, 일단 일단 알겠습니다. 여기따라 하시죠. 예. 네, 이쪽 분. 네, vâng, em cảm ơn chia sẻ thông tin của anh ạ. Ờ, ok, cảm ơn em nhé. Vâng, ạ, vâng, cảm ơn Rồi, anh. 네, 감사합니다. 감사합니다. 네, 감사합니다. 네. 네, 네. See you again. vâng, ạ, 예, vâng, ạ. cảm ơn anh ạ. 그, 네, 저기, 잠깐만 저랑 대화하시고 이 네, 네, 대표님만, 네. 예, Vâng, cảm ơn anh ra được ạ. Vâng. Cảm ơn em nhé. Vâng, ạ, chào anh ạ. 안 나와지네. 잠깐만요. 네.